Vâng, thưa quý vị cùng các bạn, Thanh Long xin tiếp tập 11 Tận Thế và Hội Long Hoa, cuộc tổng hợp tư tưởng các đạo giáo, Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật Thầy Tây An, Phật giáo Hòa Hảo, các bậc dị nhân và các nhà bác học. Xin quý vị cùng các bạn một đăng ký và rung chuông để xem chuyện dài tập Tận Thế và Hội Long Hoa. Tập 11 giảng về Hội Long Hoa. Lời ông Thanh Sĩ: Long Hoa đại hội nhà bàn, thương thay những kẻ bạo tàn cồn chí. Ráng mà cải tánh sửa thân, Long Hoa mới định hầu cần Phật tiên. Chín tòa sen báu hoa liên, Phật ngài lộ vẻ nhân hiền ai đương. Rạng mây những bậc trung ương, gian dâm vô đạo đầy đường huyết lưu. Muốn cho nước trị an nhàn, cầu trời mở hội Long Hoa non đòi. Muốn hầu dưới cội Long Hoa, được xem tiên Phật công đồng thưởng ban. Đem bao tiếng ngọc lời vàng, tuôn như thác suối trên ngàn đổ ra. Vừa thâm vừa dịu lại xa, khiến cho vạn vật hiền hòa như nhau. Mùi hương phảng phất ngọt ngào, khóc trong vũ trụ nơi nào cũng nghe. Mây mù thấy chẳng còn che, trăm năm nhật nguyệt xua xe ánh hồng. Nổi lên nhiều trận mưa bông, thập phương chư thánh tỏ lòng cúng dâng. Côn trùng thảo mộc đồng mừng, được nhờ Đức Phật gọi nhuần phước dư. Thế gian tử hiếu phụ từ, khắp trong thiên hạ an cư thái bình. Sấm vang rõ biết rừng tòng, điển quang chớp nháng lục hồng khởi phong. Sẽ rõ biết Long Hoa đại hội, cân trung bình chẳng mối vị tư. Tiếng sấm nổ ấy, ông Thanh Sĩ cho biết cũng như các sấm giảng của ông Sư Vải Bán Khôi cho đến Đức Huỳnh giáo chủ, sẽ là một hiện tượng vô cùng quan trọng, vì tiếng sấm nổ ấy sẽ làm lộ lầu đài và cung điện. Sấm vang, điện ngọc lộ ra, hào quang Đức Phật Di Đà sáng trưng. Trên nhạc thổi chiến từng mây bạc, dưới điện đài lầu cát nguy nga. Và lời ông Thanh Sĩ: chốn sơn lãnh nay còn chờ đợi, người trọn lành bước tới xem qua. Kìa tường vân năm thức chói lòa, nọ rực rỡ trăm hoa ngũ sắc. Cảnh xinh đẹp cửu trùng đài cát, đời thiếu chi vàng bạc của tiền. Nay núi rừng chim kêu vượng hú, rồi xem sâu quy tụ thánh thần. Được trưng bày phép lại phi thân, đầy hạnh phúc muôn dân thọ hưởng. Lời lành khuyên nhủ thế gian, ráng tu gặp đá hóa vàng mà coi. Đợi chờ xem núi hóa vàng, cảnh lâm sơn chết cánh phụng hòn. Nhà thượng cổ sửa sang cho chúng, Long Hoa viết tới cho bền. Rõ ràng bảy núi lầu đền nguy nga, chờ cho non cấm hóa lầu. Phật ra công dụng phép màu mới an. Như thế ông Thanh Sĩ cũng một nhận định như ông Sư Vải Bán Khôi và Đức Huỳnh giáo chủ. Lời Sư Vải Bán Khôi: chừng nào núi cấm hóa lầu, thời là ba tánh
đâu đâu thái bình. Lời Đức Huỳnh giáo chủ, lầu đài núi cấm lộ nay mai, thức tỉnh chúng sanh mới tỏ bày. Khuyên dạy dân tình minh đạo đức, tu hành được thấy cảnh bồng lai. Lời ông Thanh Sĩ, chừng nào cá nọ hóa long, Cẩm Sơn lộ vẻ đền rồng mới yên. Xem coi đến việc Thất Sơn, hào quang Phật hiện nghe đờn trên mây. Ngày sau dân sự chặt đường, Thất Sơn đồng lớn chiến trường gớm ghê. Kẻ ác đất chịu bề khối lửa, nỗi đau binh chan chứa một bầu. Từ đây đến việc không lâu, tu đừng mạnh yếu nạn sầu bên lưng. Và lời ông Thanh Sĩ, rồi sau thấy rõ Phật tiên, cõi thế gian tháo mở gông xiềng, đưa nhân loại non tiên giữa kế. Phật thánh tiên thánh mấy tầng mây bạc, lìa vị ngôi thừa hạt phàm gian. Thiên liêng Phật định vén màn, đủ đầy màu nhiệm phép tràng trị dân. Sấm vang điện ngọc lộ ra, hào quang Đức Phật Di Đà sáng trưng. Trên nhạc trỗi 9 tầng mây bạc, dưới điện đài lầu cát nguy nga. Phật tiên thần thánh hằng hà, định phân chư quốc phục hòa từ đây. Đến chừng đó xum vầy tôi Chúa, lúc khải hoàn thầy tớ sướng ca. 9 tầng mây chư tiên thừa hạt, đồng ứng thinh khác khúc nhạc reo vang. Chúc vạn dân hưởng được an nhàn, đặng phò tá tôn nhang thánh đức. Khắp thế giới mây lành bay tủa, được vui cười thượng cổ thành tâm. Đồng gọi nhuần minh đức tăng dân, trời phân định cõi trần chí thiện. Nên Phật Pháp thành lòng yêu chuộng, nếu bỏ qua rất uổng bế dân. Mấy ngàn năm mới có một lần, non nhược thủy phong trần thiết lập. Tạo lư bồng trận đồ bủa khắp, có định tuồng tam thập lục nhân. Người tu hành hưởng được phước duyên, kẻ hung ác thần tiên nã tróc. Vì câu tam thập lục nhân, ông Thanh Sĩ cùng một nhận định như Đức Huỳnh giáo chủ ở câu này. Long Hoa hội ân cần lo lập, lập cho rồi tam thập lục nhân. Xem rõ biết phong thần dựng bản, hội mây rồng tỏ rạng non triều. Chư tiên hưởng cảnh tiêu diêu, đờn ca sáo thổi thêm nhiều báu sinh. Sẽ đến lúc Long đình hội yến, trên thiên nhang ban thưởng tôi hiền. Chối người đền ngọc rồng tiên, muôn thu thành thới trường niên lạc hồng. Và tiếp lời ông Thanh Sĩ, chừng nghe đặng tam thinh tiếng nổ, cảnh rừng tòng nhị trổ hoa đơm. Non đài bát ngát hương thơm, thần tiên xuất thế tiếng đờn ma ha. Phong tần hội tam tiên gia trổ mặt, dẫn phép màu đẹp giặt trừ thù. Cơ đồ minh chúa Tây Thu, trị an bá tánh đâu đâu thanh nhàn. Lời kêu gọi trai gái tỉnh thức,
nhẹ gót hồng chầu chực bệ đơn, giọng vàng phụng gáy Kỳ Sơn, thánh vương trổ mặt thần dân Thái Bình. Ngai vàng chúa thánh văn chân dân, rồng chầu hổ phục quần thần kim giai. Đến chừng đó nước ngồi tùng phục, đồng tung hô cầu chúc minh vương. Tuế tăng vạn tuế thọ trường, khâu tôn chư quốc hầu vương trị vì. Và chừng đó nước Việt Nam sẽ lấy hiệu là Hớn Bang. Có dựng lên một cây châu kỳ, nghĩa là cây cờ có hột ngọc minh châu, chói sáng cả thế giới, thấy tốt đẹp vô cùng, rực rỡ như ánh thái dương. Chừng đến đó châu kỳ hạnh phúc, hiện ngày nay trong đục chưa tường, chờ ngày hội hiệp âm dương thì ra hậu Hớn, trần đường bình an. Vâng, thưa các bạn, Thanh Long xin kết thúc tập 11. Xin các bạn một đăng ký và rung chuông để xem chuyện dài tập Tận Thế và Hội Long Hoa, cuộc tổng hợp tư tưởng các đạo giáo, Cơ Đốc giáo, Phật giáo, Cao Đài giáo, Phật Thầy Tây An, Phật giáo Hòa Hảo, các bậc dị nhân và các nhà bác học. Kính chúc quý vị cùng các bạn sức khỏe, hạnh phúc và gặp nhiều an bình trong cuộc sống. Thanh Long Vlog xin chân thành và xin cảm ơn quý vị cùng các bạn. Thanh Long Vlog xin thân chào và xin cảm ơn.